Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn thêm một món ăn ngon làm từ cá. Cách làm đơn giản, ít mất thời gian và cách để làm sạch cá cũng như đánh mùi tanh cá hiệu quả, giúp món ăn thơm ngon hơn. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình xắt gừng thành những sợi mỏng như thế này để lát nữa mình ướp cá nha. Tiếp theo mình sơ chế cá. Hôm nay mình dùng cá điêu hồng. Bạn có thể áp dụng cách khử mùi tanh này với tất cả các loại cá khác nhau cũng được. Cá này người ta đã cạo sạch vảy và làm sạch phần ruột rồi. Mình lấy phần máu tanh của cá ra và rửa lại thật sạch, cắt vây và đuôi. Sau đó để nghiêng dao 45 độ rồi mình khứa nhẹ vào mình cá 3 khứa để tạo thành những vảy lớn như thế này. Làm như vậy có tác dụng khi mình ướp, gia vị sẽ dễ thấm hơn và mình khử được mùi tanh cá sâu hơn. Khi ăn cũng dễ dàng tách thịt cá ra nữa ha. Đặt cá vào trong một cái thau hoặc là một cái khay lớn. Cho gừng lên mình cá. Rồi mình đổ vào khoảng 250ml bia. Rắc thêm một ít muối lên mình cá. Mình lấy gừng và muối cùng với bia chà sát đều lên mình cá như thế này để đánh mùi tanh cá nha các bạn. Nhớ là chà ở bụng cá, mang cá cũng như là những khứa ở trên thân nữa nha. Sau đó thì mình để cá ra rổ cho ráo nước. Không cần rửa cá lại nha các bạn. Ở một cái tô khác thì mình trộn 2/3 chén bột mì, khoảng 100g với gần nửa chén bột năng, khoảng 50g. Sau đó thì mình cho vào thố 150ml bia còn lại trong chai, trộn đều cho bột tan. Mình dùng bia như vậy chiên cá, cá sẽ được giòn xốp hơn rất là nhiều. Đập thêm 2 cái trứng vào phần bột này và mình hòa tan ha. Mình chuẩn bị chảo dầu để chiên cá. Trong lúc chờ dầu nóng thì mình cho cá vào bột và áo đều ha. Lăn cá đều trong bột nè. Chắc chắn là bột phủ cả trong mang cá, bụng cá cũng như các khứa ở trên lưng cá ha các bạn. Dùng muỗng tưới dầu lên trên mình cá nếu mà dầu chưa phỉ ha. Mình chiên với mức lửa trung bình nha. Khi mà thấy mặt dưới vàng thì mình tiếp tục chiên mặt còn lại cho cá chín vàng đều hai mặt là được. Các bạn có thể chiên như vậy rồi mình ăn thôi, hoặc có thể làm thêm nước sốt để thưởng thức cùng cá cho thêm phần hấp dẫn nữa nha. Cho vào chén 2 muỗng canh nước tương. Bạn nào thích ăn nước mắm thì mình có thể thay thế bằng nước mắm ha. 2 muỗng canh đường. 4 muỗng canh nước. 1 muỗng canh tương cà. Nửa muỗng cà phê tiêu.
1 muỗng canh tương ớt. Hòa tan cho gia vị, hòa trộn vào nhau, cho một chút dầu vào chảo nhỏ nè. Rồi mình cho tỏi vào phi thơm. Thêm một chút đầu hành và hành lá nữa. Sau khi dậy mùi thơm thì mình cho hỗn hợp nước sốt đã pha vào nấu. Cho đến khi nước sốt sôi thì mình tắt bếp và rưới ngay nước sốt nóng lên mình cá hen. Rất thơm và hấp dẫn luôn các bạn ơi. Món ăn này đơn giản mà hiệu quả, ngon lắm đó các bạn. Rất là phù hợp cho những bữa ăn hàng ngày cũng như các bữa tiệc nhỏ. Nước sốt nóng hổi bao phủ lên mình cá vàng ươm, giòn tan, rất thơm và hấp dẫn. Chiên cá giúp da cá giòn và giữ được phần nước sốt bám đều trên mình cá. Mình áp dụng cách này cho tất cả các món cá áo sốt cũng được nha các bạn. Rắc thêm một chút mè rang và hành lá để trang trí cho đẹp mắt nè. Mình sẽ giã phần thịt cá bên trong nè. Thịt cá mềm, giòn, rất là thơm ngon luôn đó các bạn. Chúc các bạn thành công với món ăn này nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!